Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức về định lý VS và vận dụng vào bài tập. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài 20, định lý VS và ứng dụng. Ở trong kiến thức phần này các em cần phải nắm vững cái định lý VS. Trường hợp đặc biệt khi A cộng B cộng C bằng 0 và A trừ B cộng C bằng 0. Và bài toán tìm hai số khi biết tổng và tích của chúng. Ta vào bài luyện tập 1. Không giải phương trình, hãy tính biệt thức delta hoặc delta phẩy để kiểm tra điều kiện có nghiệm rồi tính tổng và tích các nghiệm của phương trình bậc 2 sau. Câu A 2x bình trừ 7x cộng 3 bằng 0. Câu B 25x bình trừ 20x cộng 4 bằng 0. Câu C 2 căn 2x bình trừ 4 bằng 0. Ta đi vào giải bài toán. Ở câu A, phương trình là 2x bình trừ 7x cộng 3 bằng 0. Hệ số A bằng 2, hệ số B bằng âm 7, hệ số C bằng 3. Khi hệ số B là số lẻ thì chúng ta thực hiện tính. Ta tính delta bằng B bình trừ 4AC bằng trừ 7 tất cả bình trừ 4 nhân 2 nhân 3. Thực hiện phép tính thì được kết quả bằng 49 trừ 24 và bằng 25, lớn hơn 0. Nên phương trình có hai nghiệm x1 và x2. Bây giờ ta sẽ dùng định lý VS để tính tổng và tích các nghiệm của phương trình. Như vậy theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ b trên a. Ta thay số thì bằng trừ của trừ 7 trên 2. Vậy kết quả bằng 7 phần 2. Tiếp theo ta tính x1 nhân x2. Theo công thức của hệ thức VS thì nó bằng c trên a. Vậy là bằng 3 phần 2. Ta sang câu B là phương trình 25x bình trừ 20x cộng 4 bằng 0. Phương trình này có hệ số A bằng 25, hệ số B bằng trừ 20. Do đó lúc này chúng ta tính B phẩy. B phẩy bằng trừ 20 trên 2 bằng trừ 10. Và C bằng 4. Do đó chúng ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC bằng trừ 10 bình phương trừ đi 25 nhân với 4. 10 bình là 100, 25 nhân 4 là 100. Vậy chúng ta trừ đi thì kết quả bằng 0. Vì delta phẩy bằng 0 nên phương trình có nghiệm kép x1 bằng x2. Như vậy theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ b trên a bằng trừ của trừ 20 trên 25. Tức là bằng 20 trên 25. Sau đó chúng ta thực hiện rút gọn. Ta chia cả tử và mẫu cho 5 thì được 4 phần 5. Tiếp theo ta tính x1 nhân x2 thì bằng c trên a bằng 4 phần 25. Ta sang câu C. Phương trình 2 căn 2x bình trừ 4 bằng 0. Phương trình này có hệ số A bằng 2 căn 2. Hệ số B bằng 0. Như vậy lúc này ta suy ra B phẩy cũng bằng 0. Và hệ số C bằng trừ 4. Ta tính delta phẩy. Delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC bằng 0 bình trừ đi 2 căn 2 nhân trừ 4. Vậy bằng 8 căn 2 hay lớn hơn 0. Nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Theo định lý VS thì ta có x1 cộng x2 bằng trừ b trên a. Như vậy bằng 0 trên 2 căn 2 thì kết quả bằng 0. Và x1, x2 bằng c trên a thì bằng trừ 4 trên 2 căn 2. Chúng ta thực hiện rút gọn đi còn trừ căn 2. Ta sang bài luyện tập 2. Tính nhẩm nghiệm các phương trình sau. Câu A là 3x bình trừ 11x cộng 8 bằng 0. Câu B là 4x bình cộng 15x cộng 11 bằng 0. Câu C là x bình cộng với 2 căn 2x cộng 2 bằng 0. Biết phương trình có một nghiệm là x bằng trừ căn 2. Ta đi vào câu A, giải phương trình 3x bình trừ 11x cộng 8 bằng 0. Phương trình này có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng trừ 11, hệ số C bằng 8. Xét thấy A cộng với C bằng 3 cộng 8 bằng 11 là đối của B. Do đó phương trình rơi vào dạng A cộng B cộng C bằng 3 cộng với âm 11 cộng với 8. Kết quả bằng 0. Do A cộng B cộng C bằng 0 nên phương trình có hai nghiệm. x1 bằng 1, x2 bằng c trên a và bằng 8 phần 3. Ta sang phần B. Phương trình là 4x bình cộng 15x cộng 11 bằng 0. Phương trình có hệ số A bằng 4, hệ số B bằng 15 và hệ số C bằng 11. Ta nhận thấy A cộng C là 4 cộng 11 bằng 15 vừa đúng bằng B.
Cho nên phương trình rơi vào dạng A trừ B cộng C bằng 0. Bây giờ chúng ta thực hiện tính là A trừ B cộng C bằng 4 trừ 15 cộng 11 thì bằng 0, nên phương trình có hai nghiệm. x1 bằng trừ 1 và x2 bằng trừ C trên A. Thay số thì ta được kết quả là trừ 11/4. Tiếp theo ta sang phần C. X bình cộng 2 căn 2x cộng 2 bằng 0. Phương trình có A bằng 1, B bằng 2 căn 2 và C bằng 2. Và có một nghiệm x bằng trừ căn 2. Nên theo định lý VS ta có x1 nhân x2 bằng C trên A. Nó bằng 2 trên 1 và bằng 2. Ta thay giá trị x1 bằng trừ căn 2 thì ta được là trừ căn 2 nhân với x2 bằng 2. Suy ra x2 bằng 2 chia cho trừ căn 2. Vậy bằng trừ căn 2. Vậy phương trình đã cho có hai nghiệm. x1 bằng x2 bằng trừ căn 2. Ta sang bài luyện tập 3. Tìm hai số biết tổng của chúng bằng âm 11 và tích của chúng bằng 28. Ta đi giải bài toán như sau. Từ bài toán thì ta biết S là tổng của hai số bằng âm 11 và tích của chúng bằng 28, tức là P bằng 28. Nên hai số cần tìm là hai nghiệm của phương trình x bình trừ SX cộng P bằng 0 hay x bình trừ đi trừ 11x cộng với 28 bằng 0. Tức là x bình cộng 11x cộng 28 bằng 0. Bây giờ chúng ta đi giải phương trình x bình cộng 11x cộng 28 bằng 0. Ta tính delta bằng B bình trừ đi 4AC. Vậy bằng 11 bình trừ đi 4 nhân 1 nhân 28. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 9 lớn hơn 0. Số 9 là số chính phương, ta tính luôn căn bậc 2 của delta bằng căn bậc 2 của 9 bằng 3. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ B cộng căn delta trên 2A. Vậy bằng trừ B là trừ 11 cộng căn delta là cộng với 3 chia 2A là 2 nhân 1. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 4. Tiếp theo ta tính x2 bằng trừ B trừ căn delta trên 2A. Thay số bằng trừ 11 trừ 3 trên 2 nhân 1. Kết quả bằng âm 7. Vậy hai số cần tìm là âm 4 và âm 7. Chúng ta sang phần bài tập. Bài 6.23. Không giải phương trình, hãy tính tổng và tích các nghiệm nếu có của các phương trình sau. Câu A là x bình trừ 12x cộng 8 bằng 0. Câu B là 2x bình cộng 11x trừ 5 bằng 0. Câu C 3x bình trừ 10 bằng 0 và câu D là x bình trừ x cộng 3 bằng 0. Chúng ta đi giải bài toán này. Ta đi vào câu A. Phương trình là x bình trừ 12x cộng 8 bằng 0. Phương trình có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng âm 12. Do đó hệ số B phẩy bằng trừ 6 và hệ số C bằng 8. Ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC bằng trừ 6 bình phương trừ đi 1 nhân 8. Thực hiện kết quả thì bằng 28 lớn hơn 0. Nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1 và x2. Theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A. Ta thay số vào bằng trừ của trừ 12 trên 1 và kết quả bằng 12. x1 nhân x2 bằng C trên A bằng 8/1, kết quả bằng 8. Ta sang phần B. Phương trình là 2x bình cộng 11x trừ 5 bằng 0. Ta xác định hệ số ABC. Hệ số A bằng 2, hệ số B bằng 11, hệ số C bằng trừ 5. Ta tính delta bằng B bình trừ 4AC. Thay số bằng 11 bình trừ 4 nhân với 2 nhân với trừ 5. Thực hiện phép tính được delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1 và x2. Theo định lý VS thì ta có x1 cộng với x2 bằng trừ B trên A bằng trừ 11/2. Còn x1 nhân với x2 bằng C trên A. Thay số và ta được là trừ 5/2. Ta sang phần C. Phương trình là 3x bình trừ 10 bằng 0. Phương trình có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng 0. Suy ra hệ số B phẩy bằng 0,
hệ số C bằng trừ 10. Ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình phương trừ AC bằng 0 bình phương trừ đi 3 nhân với âm 10 bằng 30 lớn hơn 0. Thì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Theo định lý VS ta có x1 cộng x2 bằng trừ B trên A, tức là bằng 0 trên 3 bằng 0. Còn x1 nhân x2 thì bằng C trên A bằng trừ 10 phần 3. Ta sang phần D, phương trình là x bình trừ x cộng 3 bằng 0. Phương trình này có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng trừ 1 và hệ số C bằng 3. Ta thực hiện tính delta bằng B bình trừ 4AC. Vậy bằng trừ 1 tất cả bình phương trừ đi 4 nhân 1 nhân 3. Nó là 1 trừ 12 thì còn âm 11 nhỏ hơn 0. Vì delta nhỏ hơn 0 nên phương trình đã cho vô nghiệm. Phương trình vô nghiệm, do đó ta không tính được tổng và tích các nghiệm của phương trình. Chúng ta sang bài 6.24. Tính nhẩm nghiệm các phương trình sau. Phần A 2x bình trừ 9x cộng 7 bằng 0. Phần B 3x bình cộng 11x cộng 8 bằng 0. Phần C 7x bình trừ 15x cộng 2 bằng 0. Biết phương trình có một nghiệm x1 bằng 2. Bây giờ chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Câu A là 2x bình trừ 9x cộng 7 bằng 0. Phương trình này có hệ số A bằng 2, hệ số B bằng âm 9 và hệ số C bằng 7. Ta nhận xét thấy A và C là 2 cộng 7 bằng 9, nó bằng đối của B, cho nên phương trình rơi vào dạng đặc biệt. A cộng B cộng C bằng 2 cộng với âm 9 cộng với 7. Kết quả bằng 0. Vì A cộng B cộng C bằng 0 nên phương trình có hai nghiệm. Nghiệm x1 bằng 1 và nghiệm x2 bằng C trên A. Ta thay số vào thì bằng 7 phần 2. Ta sang phương trình B là 3x bình cộng 11x cộng 8 bằng 0. Có hệ số A bằng 3, B bằng 11 và C bằng 8. Ta thấy A cộng C đúng bằng B, cho nên phương trình rơi vào dạng A trừ B cộng C bằng 3 trừ đi 11 cộng 8. Kết quả bằng 0. Nên phương trình có nghiệm x1 bằng trừ 1 và x2 bằng trừ C trên A bằng trừ 8 phần 3. Ta sang phần C. Phương trình 7x bình trừ 15x cộng 2 bằng 0. Vì phương trình có một nghiệm là x1 bằng 2. Nên theo định lý VS ta có x1 nhân với x2 bằng C trên A hay là 2 nhân với x2 bằng 2 phần 7. Ta suy ra x2 bằng 2 phần 7 chia cho 2. Vậy bằng 2 phần 7 nhân với 1 phần 2. Kết quả bằng 1 phần 7. Vậy phương trình đã cho có hai nghiệm. Nghiệm x1 bằng 2 và nghiệm x2 bằng 1 phần 7. Ta sang bài 6.25. Tìm hai số u và v biết u cộng v bằng 20 và u nhân v bằng 99. Đó là phần A. Phần B là u cộng v bằng 2 và u nhân v bằng 15. Chúng ta đi vào giải bài toán. Ta vào phần A, u cộng v bằng 20, u nhân v bằng 99. Ta coi u cộng v là tổng hai nghiệm của một phương trình, cho nên nó bằng trừ b trên A. Và u nhân v là tích hai nghiệm của phương trình, nó bằng C trên A. Từ đây ta suy ra A bằng 1, trừ B bằng 20. Từ đây ta sẽ suy ra B bằng trừ 20 và C bằng 99. Do đó u và v là hai nghiệm của phương trình x bình trừ 20x cộng 99 bằng 0. Phương trình này có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng trừ 20. Do đó chúng ta tính B phẩy bằng trừ 10. Còn C bằng 99. Ta thực hiện tính biệt thức delta phẩy bằng B phẩy bình trừ đi AC. Như vậy bằng trừ 10 tất cả bình trừ đi 1 nhân 99. Bằng 100 trừ 99 thì bằng 1 lớn hơn 0. Ta tính căn bậc 2 của delta phẩy bằng căn của 1 thì nó bằng 1. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất là x1 bằng trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên A. Ta thay số bằng trừ của trừ 10 cộng với 1 chia cho 1. Như vậy kết quả bằng 11. x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên A. Thay số bằng trừ của trừ 10 trừ đi 1 trên 1.
Như vậy kết quả bằng 9. Đề bài yêu cầu tìm UV biết tổng bằng 20 và tích bằng 99. Do đó lúc này nếu U bằng 11 thì V bằng 9 và ngược lại. Nếu U bằng 9 thì V bằng 11. Do đó bài toán có 2 đáp số. Ta kết luận vậy U bằng 11 suy ra V bằng 9 hoặc U bằng 9 thì suy ra V bằng 11. Ta sang phần B. U cộng V bằng 2 và U nhân V bằng 15. Như vậy ta suy ra U cộng V bằng 2 chính là bằng trừ B trên A và U nhân V bằng 15 chính là C trên A. Suy ra hệ số A bằng 1, hệ số B bằng trừ 2 và hệ số C bằng 15. Nên ta suy ra U và V là hai nghiệm của phương trình là x bình trừ đi 2x cộng 15 bằng 0. Ta thực hiện giải phương trình này. Hệ số A bằng 1, hệ số B bằng trừ 2, cho nên suy ra hệ số B phẩy bằng trừ 1 và hệ số C bằng 15. Ta đi tính delta phẩy. Delta phẩy bằng B phẩy tất cả bình trừ đi AC bằng trừ 1 bình trừ đi 1 nhân 15. Vậy bằng 1 trừ 15 bằng trừ 14 nhỏ hơn 0. Vì delta nhỏ hơn 0 nên phương trình x bình trừ 2x cộng 15 bằng 0 vô nghiệm. Do đó không tồn tại hai số U và V thỏa điều kiện đề bài. Tức là không tồn tại hai số U và V thỏa điều kiện U cộng V bằng 2 và U nhân V bằng 15. Tiếp theo ta sang bài 6.26. Chứng tỏ rằng nếu phương trình bậc 2 ax bình cộng bx cộng c bằng 0 có hai nghiệm là x1 và x2 thì đa thức ax bình cộng bx cộng c phân tích được thành nhân tử như sau. Ax bình cộng bx cộng c bằng a thừa số với x trừ x1 thừa số với x trừ x2. Sau đó áp dụng phân tích các đa thức sau thành nhân tử. Câu A là x bình cộng 11x cộng 18 và câu B là 3x bình cộng 5x trừ 2. Bây giờ chúng ta đi vào giải bài toán này. Ở câu A là phương trình ax bình cộng bx cộng c bằng 0 có hai nghiệm là x1 và x2. Thì theo định lý VS ta có x1 cộng với x2 bằng trừ b trên a và x1 nhân x2 bằng c trên a. Ta cần phải chứng tỏ rằng ax bình cộng bx cộng c bằng a thừa số với x trừ x1 rồi thừa số với x trừ x2. Nhận xét ta thấy ở vế phải của cái đẳng thức này nó phức tạp cho nên chúng ta biến đổi trở về đơn giản bao giờ nó cũng dễ hơn. Do đó chúng ta thực hiện biến đổi vế phải. Vế phải là a thừa số với x trừ x1 thừa số với x trừ x2. Ta thực hiện nhân đa thức. A nhân x là ax trừ đi a nhân x1 là trừ ax1. Tất cả đem nhân với x trừ x2. Bằng ax bình trừ đi ax1 nhân x trừ ax2 nhân x và cộng với a nhân x1 x2. Ax bình ta để nguyên. Trừ ax1x trừ ax2x ta đưa vào trong ngoặc. Đặt nhân tử chung là trừ ax thì ta được là x1 cộng x2 bên trong ngoặc. Cộng với a thừa số với x1 x2. Lúc nãy ở định lý VS ta có tổng x1 cộng x2 tôi đánh số là điều 1 và x1 nhân x2 tôi đánh số điều 2 và bây giờ là công thức số 3. Thì từ 1, 2 và 3 ta sẽ suy ra vế phải bằng ax bình trừ đi ax. X cộng x1 ta thay thế bằng trừ b trên a. Rồi cộng với a x1 x2 thì x1 x2 ta thay thế bằng c trên a. Ta thực hiện thu gọn được ax bình trừ đi ax nhân trừ b trên a thì bằng cộng bx cộng với a nhân c trên a thì rút gọn còn cộng với c. Thì đây chính là vế trái. Như vậy chúng ta đã biến đổi từ vế phải đến khi bằng vế trái, chúng ta dừng lại và kết luận. Vậy ax bình cộng bx cộng c chính bằng a nhân với x trừ x1 nhân với x trừ x2. Như vậy là với một cái phương trình bậc 2, chúng ta tìm được nghiệm của nó thì chúng ta có thể phân tích nó thành nhân tử bằng lấy hệ số a đứng đầu nhân với tích của hai thừa số, một thừa số là x trừ x1, một thừa số là x trừ x2. Trong đó hai số x1 x2 là hai nghiệm của phương trình bậc 2. Trong đó hai số x1 x2 là hai nghiệm của phương trình bậc 2. Phần áp dụng phân tích các đa thức sau thành nhân tử. Phần A là x bình cộng 11x cộng 18. Thì ta đi giải phương trình x bình cộng 11x cộng 18 bằng 0. Phương trình này có hệ số a bằng 1, b bằng 11 và c bằng 18. Do đó chúng ta tính delta bằng b bình trừ 4ac.
bằng 11 bình trừ đi 4 nhân 1 nhân 18. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 49 lớn hơn 0. Do đó chúng ta tính căn delta bằng căn 49 thì bằng 7. Vì delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. x1 bằng trừ b cộng căn delta trên 2a bằng trừ 11 cộng với 7 chia cho 2 nhân 1. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng trừ 2. Tiếp theo x2 bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Vậy bằng trừ 11 trừ 7 trên 2 nhân 1. Kết quả bằng trừ 9. Ta vận dụng kết quả của phần A thì ta có ax bình cộng bx cộng c bằng a thừa số với x trừ x1 thừa số với x trừ x2. Nên x bình cộng 11x cộng 18 thì bằng a đây bằng 1 nhân với x trừ x1 tức là trừ đi trừ 2 thừa số với x trừ đi x2 tức là x trừ đi trừ 9. Kết quả bằng x cộng 2 thừa số với x cộng 9. Vậy x bình cộng với 11x cộng 18 thì bằng x cộng 2 thừa số với x cộng 9. Ta sang phần B là 3x bình cộng 5x trừ 2. Bây giờ chúng ta phân tích đa thức này thành nhân tử bằng phương pháp giải phương trình bậc 2. Ta giải phương trình 3x bình cộng 5x trừ 2 bằng 0. Phương trình có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng 5 và hệ số C bằng trừ 2. Chúng ta đi tính delta bằng B bình trừ 4AC bằng 5 bình trừ 4 nhân 3 nhân với âm 2. 5 bình bằng 25 trừ 4 nhân 3 nhân trừ 2 bằng 24 cộng lại bằng 49 lớn hơn 0. Chúng ta tính căn delta bằng căn 49 thì bằng 7. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất x1 bằng trừ b cộng căn delta trên 2a. Ta thay số vào bằng trừ 5 cộng với 7 trên 2 nhân 3. 7 trừ 5 còn 2, 2 với 2 rút gọn như vậy kết quả còn 1/3. Và x2 bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Ta thay số bằng trừ 5 trừ 7 trên 2 nhân 3. Trừ 5 trừ 7 là trừ 12. Dưới mẫu là 2 nhân 3 là 6, rút gọn kết quả còn trừ 2. Chúng ta cũng lập luận tương tự như phần A. Vì ax bình cộng bx cộng c bằng a thừa số với x trừ x1 thừa số với x trừ x2. Nên 3x bình cộng 5x trừ 2 sẽ bằng hệ số A là 3 nhân với mở ngoặc x trừ x1 chính là x trừ 1/3 thừa số với x trừ x2 tức là x trừ đi trừ 2. Vậy bằng 3 thừa số với x trừ 1/3 thừa số với x cộng 2. Ta thực hiện nhân 3 với x trừ 1/3 thì ta được là 3x trừ đi 1 thừa số với x cộng 2. Vậy 3x bình cộng 5x trừ 2 thì bằng 3x trừ 1 thừa số với x cộng 2. Ta sang bài 6.27. Một bể bơi hình chữ nhật có diện tích là 300m² và chu vi là 74m. Tính các kích thước của bể bơi này. Ta đi giải bài toán. Gọi hai kích thước của bể bơi hình chữ nhật lần lượt là x1 và x2. Đơn vị là mét. Điều kiện là x1 và x2 đều lớn hơn 0. Vì đề bài cho chu vi của bể bơi hình chữ nhật là 74m nên ta có phương trình là x1 cộng với x2 tất cả đem nhân với 2 thì bằng 74. Ta suy ra x1 cộng x2 bằng 74 trên 2 thì suy ra x1 cộng với x2 bằng 37. Đây ta gọi là phương trình 1. Còn một điều kiện nữa trong đề bài đó là diện tích của bể bơi hình chữ nhật là 300m². Do đó chúng ta tiếp tục lập luận để ra cái phương trình thứ hai. Diện tích bể bơi hình chữ nhật là 300m² nên ta có phương trình thì diện tích hình chữ nhật bằng chiều dài nhân chiều rộng tức là bằng x1 nhân với x2 bằng 300. Đây là phương trình thứ hai. Ta nhận xét thấy rằng có tổng x1 x2 và có tích x1 x2, do đó lúc này chúng ta dùng định lý VS để giải phương trình. Do đó từ 1 và 2 ta có x1 x2 là hai nghiệm của phương trình x bình trừ 37x cộng 300 bằng 0. Chúng ta thực hiện giải phương trình này. Ở phương trình này hệ số A bằng 1, hệ số B bằng âm 37 và hệ số C bằng 300. Ta thực hiện tính delta bằng B bình trừ 4AC. Vậy bằng trừ 37 bình trừ đi 4 nhân 1 nhân 300. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 169 lớn hơn 0.
Số này là số chính phương cho nên chúng ta thực hiện tính căn bậc 2 của delta bằng căn của 169 bằng 13. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm x1 bằng trừ b cộng căn delta trên 2a. Ta thay số vào. Trừ b là trừ của trừ 37 cộng căn delta là cộng với 13. Chia 2a là chia cho 2 nhân 1. Bằng 50 trên 2 thì kết quả bằng 25. Số 25 này thỏa điều kiện cho nên ta chọn. Tiếp tục ta tính x2 bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Ta thay số bằng trừ của trừ 37 trừ 13 trên 2 nhân 1. Chúng ta thực hiện phép tính là trừ của trừ 37 là 37 trừ 13 là 24, chia cho 2 thì được 12. Số 12 này tìm được cũng thỏa điều kiện đề bài cho nên chúng ta chọn. Như vậy sau khi chúng ta tính được x1 và x2 thỏa điều kiện đề bài thì chúng ta trả lời như sau. Vậy các kích thước cần tìm của bể bơi hình chữ nhật là 25m và 12m. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.